Đùm Thảo và tiết mục tạp chí truyền hình. Xin kính chào quý khán thính giả. Mời thưa quý vị, nhân kỷ niệm 11 năm ngày giỗ nhạc sĩ Du Ca Nguyễn Đức Quang, Đùm Thảo xin kính mời quý vị cùng chia sẻ với Đùm Thảo bài viết của tác giả Phong Châu với tựa đề Con rất nhỏ, đưa em về căn gác nhỏ. Chuỗi dài thời gian của quá khứ ta vẫn còn giữ được, giữ được mãi mãi, cho đến khi trí đã mòn, sức đã kiệt. Giây phút hiện tại coi như chẳng có gì, nó vụt khỏi tay ta từng sát na, rồi cũng tan biến vào quá khứ để xếp hàng cùng với chuỗi thời gian đã qua. Tương lai là điều chưa có, chưa đến, nên ta cũng chẳng làm chủ được gì của những điều ở cõi xa thẳm diệu vội. Nếu nói về hạnh phúc thì hạnh phúc thuộc về quá khứ, còn khổ đau của quá khứ trở thành thực tại hiện hữu. Nó có mặt trong từng hơi thở hôm nay và theo ta đến cả ngày mai và mãi mãi mai sau. Tôi biết một người có hạnh phúc lẫn khổ đau trong quá khứ, nhưng hạnh phúc ấy đã bị đánh mất, còn khổ đau thì vẫn cứ chập chờn, lẽo đẽo theo chiếc bóng gầy gò của chàng. Đó là hình ảnh của một chàng trai tuổi tầm 18 đôi mươi đang lầm lũi bước dưới cơn mưa lạnh buốt của trời cao nguyên, bỏ lại sau lưng những con dốc dài lên xuống gần nơi phố thị. Chàng dừng chân đứng lại trước một con dốc đá nhầy nhụa rêu phong, để nhìn lại phía sau là cơn mưa đêm không dứt. Chàng dẫm chân trên từng phiến đá xám xịt lổm chổm, bước từng bước nặng nề, cho đến khi đôi chân đặt trên phiến đá cuối cùng, cuối con dốc. Trời vẫn mưa. Có một điều gì khiến lòng chàng day dứt khôn nguôi. Con dốc đã khuất sau màn mưa đêm, cả thành phố chìm vào tĩnh lặng. Bước thêm một đoạn đường ngắn là đến ngôi nhà nằm thấp dưới mặt đường. Chàng lại đặt những bước chân nặng nề xuống mấy bậc cấp men theo vách tường nhà, lòn mình vào căn gác gỗ lạnh lẽo ẩm mốc, để rồi ôm trọn nỗi khổ đau sau lần gặp gỡ để chia tay lần cuối với người yêu của mối tình đầu. Từ những tháng ngày chàng 16 tuổi và cô nữ sinh áo trắng vừa 14 tuổi vào năm 1960, con dốc nhỏ và căn gác nhỏ đã trở thành một thứ ngôn ngữ riêng của bọn chúng tôi, là những đứa đã kết nghĩa anh em với Nguyễn Đức Quang. Quang Du Ca. Con dốc đó và căn gác đó là hai chứng tích của một cuộc tình tràn đầy hạnh phúc lẫn khổ đau của Quang lẫn người thiếu nữ có tên là NKA. Họ gặp nhau, làm quen rồi yêu nhau bằng một mối tình trong sáng. Họ đã cùng nhau sống trong những ngày tình yêu chớm nở ở một thành phố có sương lạnh, có mây mù, có cả những cơn mưa kéo dài từ sáng đến chiều. Những cơn mưa bất chợt về đêm cùng với gió rét tràn qua những thung lũng thông xanh, và người dân ở đó ít có người không biết đến mối tình của đôi tình nhân lý tưởng này. Biết bao lần chàng và nàng nắm tay nhau từng bước trên con dốc nhỏ và căn gác nhỏ lạnh lẽo bỗng sực ấm khi cả hai cùng ngồi bên nhau nói chuyện tương lai, nói điều mơ ước. Hạnh phúc biết bao, nhưng rồi oan khiên nghiệt ngã đã kéo đến cho cả hai. Có một lần chia tay, cũng có một lần hàn gắn. Không phải chỉ một lần, mà cả đến nhiều lần, làm tràn nước mắt cho đến khi có cuộc chia tay cuối cùng và vĩnh viễn. Không còn gì nếu kéo lại được nữa. Tôi là nhân chứng của mối tình Quang và NKA từ ngày đầu cho đến khi cuộc tình kết thúc. Tôi cũng đã cùng họ bước trên con dốc nhỏ, và bao lần
được nhìn thấy niềm hạnh phúc của họ trong căn gác nhỏ. Rồi đường ai nấy đi, mang theo cả một mối tình khó nỗi phôi phai. Trên con đường dài du ca, Quang không bao giờ quên những hạnh phúc lẫn khổ đau của một thời. Trong bài hát Về con phố xưa, Quang viết: có ai trở lại thăm ngôi nhà cũ, hãy chở hồn tôi về con phố xưa. Bước chân muộn màng, xin chớ vội nhé. Một ngày nơi này, một dĩ vãng về. Có ai trở về nơi ngôi trường đó, hãy để lòng tôi về theo bóng mây. Nhớ em thật buồn nơi khung cửa gỗ, ngồi đợi tôi về. Có ai trở lại khu nhà cũ, hãy chở hồn tôi về con phố xưa. Bước chân muộn màng, xin chớ vội nhé. Một ngày nơi này, một dĩ vãng về. Có ai trở lại nơi ngôi trường đó, hãy để lòng tôi về theo bóng mây. Nhớ em thật buồn nơi khung cửa gỗ, ngồi đợi tôi về bỏ quên tháng ngày. Trong bài Tình tôi con dốc nhỏ, Quang viết: nơi tôi ở rất gần một con đường, con dốc nhỏ đắm mình giữa mù sương. Thành phố âm thầm nhìn con dốc đứng, nhà cũ vây quanh tường vôi nứt dạng, khung cửa lầu cao có em ánh đèn sáng. Con dốc nhỏ thích tôi, người đứng chờ trong ngây dại giữa chiều nắng chiều mưa. Chờ bước chân quen gập gành đất đỏ, chờ hoang lưu một mùi phấn nhẹ. Tôi đưa nàng bước lên tuổi xuân thì, phố xóm nghèo sớm lan chuyện chúng mình. Chuyện lúc hai tôi ngồi chân dốc vắng, chân dốc nhỏ dẫn đi quanh bóng hồ. Từng đêm con dốc vàng ánh đèn. Nơi tôi ở rất gần con đường, con dốc nhỏ đắm mình giữa mù sương. Thành phố âm u nhìn con dốc đứng, nhà cũ vây quanh tường vui đứng dạng, khung cửa lầu cao có em anh đèn sáng. Dốc dốc nhỏ thích tôi, kẻ đứng chờ trong cây dài giữa chiều nắng chiều mưa. Chờ bước chân quen gặp gành đất đỏ, chờ những hoang liêu một mùi phấn nhẹ. Tôi đưa nàng bước lên tuổi xuân thì, sớm lan chuyện chúng mình. Những mái nhà liếc trộm bước tình hình duyên. Chuyện lúc hai tôi ngồi chân dốc vắng, mặt đất ngây ngây mùi thơm bắp lưng. Vai sát bờ vai gợn những trầm trầm hương. Chân dốc dốc nhỏ dẫn đi quanh bóng hồ, môi em mềm
gian bay, bầy chim trốn gió, từng bước em dùng người trong tiếng thở, em cắn bờ vai lắm khi lòng bất ngờ. Từng đêm con sông vàng ánh đèn, điều sao thần tiên gọi vang tận cõi trên. Cuộc tình ngơ ngác không hứa hẹn thêm, bầu trời hạnh phúc đâu biết gì hơn, vui với cuộc vui dấu thông xưa tình len len. Để có nhiều hôm cô tôi gọi quê về, đường dọc chờ chân lòng vang lên khúc ca, em bước cạnh thôi có chi mà ấm là mưa mãi tình thương, còn mình tôi ấm lửa. Trong bài hát Về đây nhé, Quang viết: Về đây nhé, người em phong ba đã quên ân tình xưa. Về đây nhé, tựa trăng sao khuya, quen một mái nhà, những ngày thao thức, đêm núi mong chờ, thấy lòng nôn nức như sắp sang bờ. Về đây với muôn ngàn ước mơ còn chưa tới, về đây như rừng xanh có hôm cũng tàn phế. Tới ngày chia cách, chim về núi sâu, ta về cõi sầu. Quang viết khoảng 20 bài hát cho mối tình đầu, nhưng phổ biến rất hạn chế. Tôi may mắn có được những bài hát này. Tôi và Quang là anh em kết nghĩa, chơi với nhau dạo còn là thiếu niên, nên cuộc tình của Quang và người thiếu nữ tên NKA tôi chứng kiến và cũng đã vài lần đứng ra hòa giải giữa đôi bên, nhưng không hàn gắn được. Cũng là định mệnh. Ngày Quang lìa xa cõi trần cách nay 13 năm, tôi đã viết một số bài nói về Quang, trong đó có hai bài thơ. Một là bài Con Dốc Nhỏ, hai là bài Canh Gác Nhỏ. Vì hai chốn ấy đối với tôi có rất nhiều kỷ niệm. Nhà tôi ở cách nhà Quang 5 cây số, và khi đến chơi, họp hành, sinh hoạt với nhau ở Canh Gác Nhỏ, tôi đều phải bước lên Con Dốc Nhỏ. Về đây nghe em ngân hoan, sao
xuất phai đón lẻ loi về với muôn vàn ước mơ còn chưa tới về đây nghe sương tranh có hôn tàn thế dấu sớm chiều vai dấu chiều xanh mua cứ muôn ngàn về đây đi em ơi Thưa quý vị, đó là bài viết của tác giả Phong Châu với tựa đề Con Dốc Nhỏ Đưa Em Về Căn Gác Nhỏ. Đồng Thảo xin được gửi đến quý vị như là một nén hương lòng trong ngày giỗ kỷ niệm 11 năm ngày nhạc sĩ Vũ Ca Nguyễn Đức Quang lìa đời. Đồng Thảo xin kính chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại quý vị vào tiết mục tạp chí truyền hình lần tới.